Hebaro, với thành phần chiết xuất từ tảo biển cùng nhiều dưỡng chất khác, giúp tôm giải quyết nhiều vấn đề trên gan tụy như kích thích bài tiết dịch tiêu hóa ở gan tụy, tăng cường khả năng tiêu hóa, nuôi dưỡng và ổn định tế bào gan tụy, giúp gan tụy luôn khỏe mạnh, màu sắc, hình khối rõ ràng, chống stress và chống oxy hóa. Ngoài ra, Hebaro còn cung cấp thêm vi khoáng từ tảo biển, giúp cải thiện tốc độ tăng trưởng cho tôm, giúp tôm lớn nhanh hơn. Nguồn gốc thiên nhiên của Hebaro giúp sản phẩm thân thiện, an toàn hơn với tôm nuôi. Có thể sử dụng Hebaro xuyên suốt quá trình nuôi, với liều lượng 5-7ml cho 1kg thức ăn. Sử dụng liều cao hơn, khi thời tiết hoặc môi trường thay đổi, 10-15ml cho 1kg thức ăn. Pha sản phẩm với lượng nước sạch vừa đủ, trộn đều, áo lại bằng sản phẩm thích hợp, để khô 15-20 phút rồi cho tôm ăn. Hãy đăng ký kênh YouTube Hành Trình Nuôi Tôm Duy Trần để luôn cập nhật được nhiều thông tin mới nhất. Chúc quý khách hàng một vụ mùa thành công!